Xã xưa cách đây hàng năm có một trận chiến vô cùng mãnh liệt do anh Sơn, anh Nguyễn Hội và TV Ket đưa đội. Sau đó thần Pikachu đã xuất hiện và cảnh báo rằng là các anh không được chém nhau nữa. Nếu như các anh đánh nhau thì trái đất sẽ bị diệt vong. Thằng nào ơi? Chết chỗ này! Đá luôn! Tiêu diệt đó! Thành phố! Cái máy gì kìa? Hả?